Loving strangers out. Loving strangers, loving strangers, loving strangers Có phải trái tim đang rung động rồi không? Nếu đã là lần thứ 3 trong một ngày thì đó là định mệnh của cô rồi đấy. Cho tôi lấy cái này. Tôi thực sự đã yêu anh ấy như lời cô nói. Tôi chỉ nghĩ về anh ấy. Và dường như là tôi sắp phát điên lên rồi. Tôi biết. Cô biết. Vậy thì cô hãy cho tôi biết, tôi phải làm thế nào để anh ấy cũng sẽ yêu tôi. Tình yêu thì không nên quá gấp gáp. Nếu không, cô sẽ phải trả một cái giá rất đắt cho sự ích kỷ của mình. Nhưng tôi thực sự đã yêu anh ấy quá nhiều. Tôi không thể chờ đợi thêm được nữa. Cho dù tôi phải trả giá thì tôi cũng sẽ chấp nhận.
Chào anh, em là... Em là cô gái hút số. Anh mới thi xong phải không? Đã có kết quả chưa? Cũng không tồi. Đợt tới anh sẽ tham gia một cuộc thi lớn hơn. Của anh à? Thật may là cậu chỉ bị dạn xương tay thôi. Sau 3 tháng nữa là cậu có thể sinh hoạt bình thường được. Nhưng tôi e rằng việc chị Peno sẽ gặp nhiều khó khăn đấy. Pha cái này vào một ly cà phê cho anh ta uống. Và nhớ rằng cả cô và anh ta đều sẽ phải trả giá cho việc này. Mọi điều tồi tệ sẽ đến rất nhanh thôi. Hình như là mùa đã bắt đầu có tác dụng. Anh cử động ngón tay cho tôi xem. Từ từ thôi, đừng vội vàng. Vậy tôi có thể chơi piano được nữa không? Điều này thì tôi rất tiếc. Thank you.
Cang, đối với anh, thế nào là tình yêu? Yêu là cuồng nhiệt, đau khổ và rời xa. Em có muốn nhảy một bài không? Em muốn hẹn hò theo cách nào? Hãy cứ dành cho nhau những điều lãng mạn nhất. Thank you.
không có cách nào có thể giải được lá bùa đó. Đây là cái giá mà cô phải trả để có được tình yêu này. Em sẽ nói anh nghe những điều em chưa bao giờ nói. Ngay từ ngày đầu gặp anh, em đã nghĩ đó là định mệnh. Ngay lập tức, suy nghĩ muốn có được anh bao trọn tâm trí em, và em đã tìm đến bùa yêu. Ngày anh nhận được tin sẽ tham gia thi đấu giải piano quốc tế là ngày em hiểu hẳn đam mê của anh bằng thứ tình yêu ích kỷ nơi trái tim mình. Em không xứng đáng được cùng anh làm những điều lãng mạn hơn. Xin lỗi. Không một lá bùa nào có thể khiến hai trái tim đập chung một nhịp. Trừ tình yêu. Thank you.
Đã có lúc tôi không thể tiếp tục theo đuổi đam mê của mình. Nhưng tôi biết chỉ có cách tiếp tục mới làm trái tim của chúng ta cảm thấy hạnh phúc. Và tôi tin điều mà chúng ta mong ước rồi sẽ quay trở lại.